Hi, chào tất cả các bạn, lại là Leo đây. Trong video này, mình xin chia sẻ với tất cả các bạn các thông tin và những điểm thú vị đặc biệt của The Making of Harry Potter, chi phí thực tế mà mình đã đi. Nếu bạn có ý định ghé thăm một số địa điểm thú vị tại Tokyo thì video này cũng dành cho các bạn, đặc biệt là những bạn là fan lâu năm của bộ truyện Harry Potter giống như mình. The Making of Harry Potter tọa lạc tại Nerima, Tokyo, ngay trong khuôn viên của Toshimaen là một công viên giải trí nổi tiếng được tái phát triển. Đây là studio tour đầu tiên của Harry Potter bên ngoài Vương quốc Anh và cũng là một trong những địa điểm đến hot nhất tại Tokyo hiện nay. Địa điểm cụ thể mình sẽ để ở dưới bên phần mô tả. Về cách đi lại thì bạn có thể đi tàu Oedo Line đến ga Toshimaen và chỉ mất vài bước là có thể đến cổng vào của studio. The Making of Harry Potter được xây dựng trên khu đất rộng khoảng 30.000 m2, tương đương với hơn 4 sân bóng đá, tại vị trí từng là công viên giải trí Toshimaen cũ. Với kinh phí đầu tư cực khủng, dự án này tiêu tốn khoảng 180 tỷ yên, tương đương với khoảng 1,3 tỷ đô la Mỹ. Đây là một con số khổng lồ cho thấy mức độ chịu chơi và kỳ vọng lớn vào việc mang thế giới phù thủy đến với châu Á. Đây là một trong những dự án giải trí lớn nhất từng được triển khai tại Tokyo trong thập kỷ qua. Bên trong studio tái hiện đầy đủ hậu trường làm phim với hàng trăm đạo cụ thật, mô hình gốc, kỹ xảo ánh sáng và thiết kế y chang như tại studio tại Anh. Không chỉ là tham quan, đây là lần đầu tiên mà mình thực sự được sống trong thế giới phù thủy khi mà mình khoác lên mình bộ đồng phục nhà Gryffindor, chung nhà với Harry Potter, Ron và Hermione. Bên trong sảnh là một không gian rất là rộng rãi, hiện đại mà vẫn rất là đậm chất Harry Potter. Trần cao, ánh sáng vàng ấm áp và ngay trước mắt bạn là những món đạo cụ gốc khổng lồ, tượng Knights, gương hành lý và cả những cây đũa phép huyền thoại. Khu vực Glow Room và check-in được bố trí rất là tiện lợi, giúp bạn gửi đồ thoải mái trước khi bắt đầu tour. Ngoài ra còn có khu cửa hàng lưu niệm cực lớn, quán cà phê và bánh ngọt chủ đề để bạn có thể chill nhẹ trước khi thật sự xuyên không vào hậu trường của bộ phim. Cảm giác lúc bước vào sảnh thật sự nổi da gà luôn á, kiểu như là mình không còn ở Tokyo nữa mà đã đứng ngay ở trong thế giới phù thủy rồi. Khi vừa bước vào studio, cảm giác như là mình đang bước qua một cánh cổng dẫn thẳng tới thế giới điện ảnh. Hai bên tường là những hình ảnh khổ lớn giới thiệu các phần phim từ năm 2001 đến năm 2011, kèm theo những highlight mang tính biểu tượng, từ cậu bé với vết sẹo, hình tia chớp lần đầu, nhận thư từ Hogwarts đến trận chiến cuối cùng tại lâu đài. Mỗi poster, mỗi khung hình đều được trưng bày một cách cực kỳ chỉn chu, sáng rực và đầy cảm xúc, khiến mình như được ôn lại ký ức phù thủy theo đúng thứ tự thời gian. Sau phần giới thiệu sẽ có một hướng dẫn viên xuất hiện. Họ sẽ dẫn bạn đến trước cánh cửa đá khổng lồ, cánh cửa từng xuất hiện trong nhiều phân đoạn quan trọng của bộ phim. Cả nhóm cùng đếm ngược, cánh cửa dần mở ra để lộ sảnh chính cùng lâu đài huyền thoại, với những hàng bàn dài, trần nhà cao vút và ánh nến lơ lửng lấp lánh. Mình không đùa đâu, khoảnh khắc đó thực sự khiến mình nổi da gà, cảm giác như vừa được nhận vào trường Hogwarts vậy, một trải nghiệm chỉ fan chân chính mới có thể hiểu được. Ở đây thì hướng dẫn viên sẽ bắt đầu giới thiệu chi tiết từng khu vực ngồi của bốn nhà Gryffindor, Slytherin, Hufflepuff và Ravenclaw, với cách bày trí, màu sắc, biểu tượng và những đặc trưng riêng của mỗi nhà, từ khăn trải bàn, bộ dao nĩa đến huy hiệu trên ghế, tất cả đều được tái hiện đúng như trong phim, tinh xảo đến từng chi tiết nhỏ. Ngoài ra bạn cũng sẽ được giải thích về các phụ kiện, đạo cụ như chiếc nón phân loại, bảng phân công chỗ ngồi, các món ăn đặc trưng của buổi lễ khai giảng. Nghe xong mới thấy từng góc nhỏ trong phim đều được tính toán cực kỳ chi tiết. Ở đây cũng trưng bày các bức tượng của các vị giáo sư huyền thoại, từ giáo sư Dumbledore, giáo sư McGonagall, giáo sư Snape hay là bác Harry, tất cả đều được tái hiện bằng các bức tượng sáp sống động và sắc sảo. Mình cũng không quên chụp cho mình những bức ảnh lưu niệm tại đây. Một trong những điểm khiến mình thực sự bất ngờ khi tham quan đó chính là những khu vực những chiếc cầu thang khổng lồ có thể di chuyển được, y hệt như trong phim. Đây là mô hình tái hiện cực kỳ chi tiết, hệ thống cầu thang xoắn ốc di chuyển trong lâu đài Hogwarts, nơi học sinh phải dự đoán vận may mỗi lần muốn đi đến các lớp học khác. Cầu thang không chỉ to, cao, hoành tráng mà còn có cơ chế chuyển động thật, khiến bạn cảm giác như nó sắp xoay ngang đưa mình sang một hành lang hoàn toàn mới. Hai bên tường xung quanh là các bức chân dung ma thuật, cũng là bản sao từ phim với những nhân vật đang chuyển động nhẹ nhàng, tạo cảm giác như bạn đang thực sự lạc vào lâu đài Hogwarts sống động. Đây chắc chắn là một trong những spot check-in đỉnh nhất tour, nơi bạn chỉ cần đứng yên thôi là đã có cả tá bức hình ảo ma Hogwarts để đem về. Một điểm siêu hay ho khác mà chắc chắn bạn sẽ thích đó là khu vực trưng bày công nghệ tạo ra những bức ảnh chuyển động.
Tiếp theo bạn sẽ được bước vào một trong những không gian ấm áp nhất của toàn bộ studio, đó chính là căn phòng sinh hoạt chung của nhà Gryffindor. Các cậu có nhớ chiếc chậu tưởng ký không? Đây chính là chiếc chậu đá ma thuật mà giáo sư Dumbledore thường dùng để lưu trữ và xem lại ký ức, được thiết kế một cách tỉ mỉ đến từng chi tiết, hoa văn cổ xưa đến hiệu ứng chất lỏng ký ức lấp lánh bên trong, thật là kỳ diệu. Tom, you have a visitor. How'd you do, Tom? Tiếp theo là khu rừng cấm, nơi chỉ cần bước chân vào thôi đã thấy lạnh gáy. Cảnh vật ở đây được tái hiện với ánh sáng mờ ảo và những gốc cây khổng lồ, tạo cảm giác thực sự bạn đang đi sâu vào một khu rừng huyền bí. Ở đây bạn sẽ phải chạm trán với những sinh vật huyền thoại từng xuất hiện trong phim như nhện khổng lồ và những loài sinh vật mà ai từng thấy cái chết mới có thể nhìn thấy được. Có những đoạn hành lang được thiết kế dành riêng cho bạn đi qua như đang len lỏi giữa khu rừng thực sự, với tiếng gió rít, tiếng gầm gú và những hiệu ứng âm thanh rất là sống động. Ở đây thì bạn cũng có thể luyện tập câu thần chú gọi bùa hộ mệnh để có thể chống lại những tên tử thần thực tử. Đích thực Spectre Patronum. Thật là thú vị, thần hộ mệnh của mình là một chú chó nha mọi người. Sau một hành trình dài khám phá thì mình quyết định tới quán Cái Vạc Lủng để có thể thưởng thức những ly bia ong mát lạnh với giá chỉ 1 cent 2 một ly. Loại bia này thì hoàn toàn không có cồn, vì vậy nên là ai cũng uống được nha mọi người. Và sau khi uống xong thì mình có thể mang ly nhựa về như là một phần quà lưu niệm. Ở đây cũng có trưng bày cả căn nhà của gia đình Dursley, nơi mà Harry Potter đã lớn lên dù không mấy êm đềm. Đó chính là căn nhà số 4 Private Drive, căn nhà kiểu Anh đặc trưng với một mặt gạch đỏ và khu vườn nhỏ ở phía trước. Một phần tuổi thơ buồn nhưng cũng là nơi mở đầu cho hành trình kỳ diệu của Harry. Bạn có thể bước vào trong nhà, nơi từng xuất hiện trong các phần phim, đặc biệt là căn phòng nhỏ dưới gầm cầu thang nơi Harry từng bị giam lỏng, xem lại những cảnh kinh điển như lúc hàng ngàn bức thư nhập học Hogwarts bay tung tóe qua khe cửa và ống khói. Ga tàu 93/4, điểm xuất phát cho mọi cuộc phiêu lưu kỳ diệu, nằm ẩn mình giữa các sân ga bình thường. Ga 93/4 hiện ra chỉ khi bạn dũng cảm bước qua bức tường chắn giữa sân ga số 9 và sân ga số 10. Đây chính là nơi Harry và các bạn học sinh Hogwarts tập trung để lên chuyến tàu tới Hogwarts. Ở đây thì khu ga tàu được tái hiện cực kỳ sống động, cho bạn cảm giác như đang sắp sửa bước vào chuyến hành trình phiêu lưu kỳ diệu của riêng mình. Hẻm xéo là nơi các phù thủy pháp sư đến để mua sắm tất cả mọi thứ từ đũa phép, sách phép thuật, mũ phù thủy và đủ thứ linh tinh khác. Ở phía cuối của lối ra đó chính là một lâu đài Hogwarts nguy nga tráng lệ về đêm, thật sự rất là đẹp.
Có rất là nhiều những cửa hàng quà lưu niệm để mọi người có thể tha hồ lựa chọn. Thì mọi người cũng có thể mua những hộp bánh Harry Potter hay là những đồ lưu niệm về cho bạn bè. Về chi tiết giá vé cho cá nhân thì ở đây mình là người lớn, vì vậy nên là giá vé tiêu chuẩn sẽ là 7 sen, còn buổi tối sẽ là 5 sen. Về độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi thì giá vé sẽ rẻ hơn, từ 4 sen đến 5 sen 8. Và trẻ em thì giá vé sẽ từ 3 sen đến 4 sen 2. Nếu mà dưới 4 tuổi thì sẽ là free. Mọi người cũng có thể tham khảo đường link mình sẽ để dưới phần mô tả để có thể book cho mình vé sớm nhất đến thăm với lại The Making of Harry Potter. Cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã xem hết video này của mình. Hãy subscribe để đón chờ những video tiếp theo từ Leo nhé.